xôi chiên chiên phộng. Chị mở đèn đó cái gì? Mình làm dĩa xôi nè, xôi nếp, xong rồi mình bỏ vô trong chảo nóng, chảo nóng, xay gì nó mới nổi lên. Ở đây không, nó phồng lên vậy đó. Nhưng mà đèn là đừng dặn giữa lớn quá, dặn giữa lớn quá nó Giữa lớn cái thợ. kìa. Giữa lớn cái. Cái đèn. Giữa nhưng màu xanh là thành bánh cam rồi. Đúng rồi, nó chỉ vậy đó. Nhưng mà tại không thích thôi. Xong rồi nghĩ là canh nghĩ cho nó ráo chậm. Chín điều nữa. Nó không chín rồi mình đem ra ngoài để nó đảo mở chứ không có dầu gì.